bình tĩnh nào, đúng rồi, nhất tâm nhị dụng, song thủ hộ bác. Quách Tĩnh sau khi định tâm thì nhớ ra bài cũ, lập tức hai tay vận múa tuyệt chiêu của anh giai yêu Chu Bá Thông, hữu kình thì phát, còn tả thì thủ rồi lại đảo ngược. Sau khi loằng ngoằng hai tay mấy cái, Quách Tĩnh đã giải phóng được nội kình. Lòng trường thổ ra hất đám người đang bị vo viên hất bắn ngược trở ra, thuận thể cản luôn đám môn hạ của Cầu Thiên Nhẫn. Nhân cầu lăn về phía bọn Thiết Trưởng Bang liền cuốn bọn chúng vào trong rồi phát tán khí kình khiến bọn chúng chịu chung số phận. Kinh lực quán tuyệt ngụy dị làm đám lâu la xương cốt như muốn gãy rời nằm rạp xuống đất bất tỉnh nhân sự. Bọn đệ tử cái bang xem ra chịu khổ giỏi hơn môn sinh của Cầu Thiên Nhẫn nên sau khi nôn ói vì chóng mặt thì lồm cồm bò dậy được ngay. Quách Tĩnh sau khi ra chiêu thì đứng yên tại chỗ điều khí chứ không truy kích tiếp, còn đám thủ hạ hai phái khi nhìn thấy kình chiêu nhiếp nhân vừa rồi thì không ai dám xông lên. Cầu Thiên Nhẫn thấy môn hạ bị người ta đánh cho bất tỉnh thì cay cú ra mặt, ông ta mặt mày đỏ gay còn hai hàm răng cắn chặt vào nhau. Đúng lúc này có một đệ tử cái bang trong lúc đứng dậy vô tình đụng trúng phải người của Cầu Thiên Nhẫn. Cầu Thiên Nhẫn đang buồn thì chớ lại còn bị người ta va đụng nên lập tức giận cá chém thớt. Ông ta thổ kình vào tay tung thẳng một trường vào lưng tên khất cái vô ý vô tứ đó. Lương trưởng lão thấy Cầu Thiên Nhẫn xuống tay với môn hạ của mình thì vội chạy lại xem xét tình hình. Khất cái vừa trúng phải trường của Cầu lão thì liền khuỵu ngay xuống, máu mồm lập tức ộc ra. Nhưng ngụy dị nhất là toàn thân của tên khất cái đó từ từ chuyển sang xanh tím. Khi lương trưởng lão vừa chạm vào tính đỡ người này dậy thì không khỏi kinh hãi. Người này toàn thân mềm nhũn vì xương cốt đã gãy nát như tương. Hắn ta từ từ sụp xuống như một con vịt vừa bị rút xương. Hả, Cầu Thiên Nhẫn hôm nay ăn phải cái gì mà võ công lại đột nhiên lợi hại đến vậy? Thiết Trường quả nhiên là lợi hại, mọi người cẩn thận tránh xa ra chút. Chứng kiến võ công cực tà cực dị của Cầu Thiên Nhẫn, Dương Khang và đám khất cái kinh hãi cực độ. Tên lừa đảo xuyên biên giới này không biết đã dùng trò ảo thuật gì để lừa dối mọi người nữa đây, nhưng cử chỉ và lời nói của hắn ta hôm nay quả là không bình thường, hắn ta như đã biến thành một người khác. Hoàng Dung và Dương Khang lúc này ngoài sự kinh ngạc thì đều có chung một câu hỏi về Cầu Thiên Nhẫn, vì lúc này hắn ta thực sự quá khác biệt so với trước đây. Quách Tĩnh thấy Cầu Thiên Nhẫn ra tay quá sức tàn độc thì không dàn được lửa nổ. Anh ta tung người lên không tay thì tụ kình xúc thế sử ra phi long tại thiên trong hàng long thập bát trường trực chỉ ông ta đánh xuống. Cầu Thiên Nhẫn đúng là khác hẳn phong thái trốn chạy ngày thường. Ông ta tổ kình ra đỏ lòm cả hai lòng trường xúc thế đợi phát. Xú tiểu tử, dám gây rối cái bang đại hội này, người đúng là không còn muốn hít thở oxy nữa mà. Dứt lời chửi rủa, Cầu Thiên Nhẫn lập tức xung phát tung song trường lao lên. Hai bàn tay của ông ta lúc này đỏ lòm như hai cục sắt nung đỏ trông rất đáng sợ. Không biết Cầu lão đầu sử dụng gian kế gì đây? Tĩnh ca ca, đừng có tiếp kích trường này của lão. Hoàng Dung trong lòng nghi hoặc nhưng chưa có lời giải nên vội vàng la làng kêu réo Quách Tĩnh không đối quyết. Quách Tĩnh nghe vậy nghĩ chắc là có nguyên do chính đáng, nhưng mặt nỗi phi long tại thiên đã xuất đi nào có thể thu hồi lại được. Anh ta chẳng biết làm sao đành phóng trưởng xuống đất tránh va chạm với Cầu Thiên Nhẫn, nhưng Cầu Thiên Nhẫn thì chẳng có cớ gì để phải lui, tiếp tục áp trưởng tới đầu của Quách Tĩnh. Cầu Thiên Nhẫn thế công vừa nhanh vừa mãnh làm Quách Tĩnh cuống cuồng lách người né qua một bên, nhưng trường này của Cầu Thiên Nhẫn vẫn liếm nhẹ được tí tì vào vai của anh ta. Cầu Thiên Nhẫn tính truy kích không buông Quách Tĩnh thì chợt sau gáy ông ta cảm thấy nóng bừng. Vội quay đầu nhìn lại thì Cầu lão thấy hình tướng một con du long to đùng đang dí đuổi theo mình, thì ra phi long tại thiên khí thế cường hoành dù bị chủ tống xuống đất nhưng vẫn máu chiến trồi lên tấn công Cầu lão. Nói thế cho oai thôi chứ thực ra là khai chấn khi bị Quách Tĩnh phóng xuống đất bị dội lên chẳng may ngay chỗ Cầu lão. Cự long cuốn cùng cát đá dội lên nhanh như chớp làm Cầu Thiên Nhẫn không thể né tránh. Ông ta buộc phải bỏ con mồi xuất trưởng toàn lực nghênh đỡ. Bên này Thiết Trương tuy chỉ là sượt qua vai áo của Quách Tĩnh nhưng thiết khí vẫn xâm nhập vào tay của anh ta. Quách Tĩnh hoảng hồn vội vàng bay lượn theo đủ mọi tư thế hòng thoát khỏi thế công của kình khí. Sau một hồi Quách Tĩnh hít một hơi sâu rồi thổ mạnh kình lực tống tiễn thiết khí ra ngoài. Thiết khí sau khi bị Quách Tĩnh đẩy ra thì hướng thẳng vào một thân cây lớn, nhưng khí kình lăng lệ phá nát thân cây, sau đó dội vào vách đá bay tứ lung tung. Nhìn thấy trưởng kình ngụy dị, Quách Tĩnh không khỏi ngỡ ngàng. Ôi, trưởng kình này cực kỳ lạ, đúng là nếu trúng thì chẳng biết phải giải làm sao. Để dập tắt kình khí, Thiết trưởng Quách Tĩnh dồn kình vào năm đấm đánh văng nó vào một thân cây to hơn để triệt phá. Cuối cùng anh ta cũng đã hóa giải được nó, tránh gây họa cho mọi người. Bên kia Cầu Thiên Nhẫn vẫn còn đang loay hoay chưa dứt ra khỏi được hàng long khí kình, nhưng kình khí thì cũng phải tan dần. Hừ, kinh lực đã giảm đi nhiều rồi. Cầu Thiên Nhẫn sau khi cảm thấy thời khắc đã đến thì lập tức dùng hai chảo bạnh mồm của con du long ra. Ông ta đề thăng kình khí rồi thổ phát đại lực xé toạc phi long tại thiên, phút chốc đã hóa giải hết kinh lực hàng long trường vào hư không. Số tiểu tử này tuổi còn trẻ mà sao lại có được trình độ này,
hắn thật sự là người của cái bang sao chứ? Thiết trưởng của hắn đúng là hơn ta nhiều, hắn ta sao lại khác hẳn mấy ngày trước? Chẳng lẽ ngày đó hắn ta giấu giếm thực lực sao? Quách Tĩnh và Cầu Thiên Nhẫn sau khi phá chiêu của nhau thì chỉ đứng gườm gườm quan sát đối thủ, nhất thời không bên nào có hành vi manh động. Thấy Cầu Thiên Nhẫn không chiếm được thượng phong, Dương Khang liền ngoác mồm xua đám trưởng lão lên. Tứ vị trưởng lão, chúng ta đâu thể để tên tiểu tặc tử này ngông cuồng quậy phá làm hại huynh đệ bang ta. Giản trưởng lão nghe vậy liền lên tiếng ngay, bang chủ yên tâm, Bát đại đệ tử sẽ bố Kiên Bích trận ngay. Cầu Thiên Nhẫn khác hẳn với sự hồ đồ thường ngày, ông ta chỉ thoáng nghe ngóng quan sát đã nhìn ra chân tướng của Dương Khang. Hừ, hóa ra thằng oát con này không phải là người trong cái bang gì cả, đã thế lão phu sẽ đứng ngoài cuộc xem kỳ biến rồi mới ra quyết sách sau cũng chưa có muộn. Giản lão lúc này như cơ trưởng, hai tay ông ta múa may làm hiệu bố trận, đám khất cái lập tức kéo lên. Cầu Thiên Nhẫn thấy vậy liền giơ tay làm hiệu cho đám đệ tử Thiết Trưởng bang lui ra không tham chiến. Dung Nhi muội thế nào rồi? Không có gì đáng ngại cả, chúng ta xông ra đi thôi. Quách Tĩnh lúc này mới có thời gian hỏi thăm Cờ Rớt, trong lúc hai người cầm tay nắm chân thì đám khất cái cũng đã dàn trận xong xuôi. Đám người khất cái theo cơ trưởng Giản lão đã tạo ra thế trận 6 người, bọn họ đan tay vào nhau, cứ 16 người thì thành một hàng rồi đồng loạt phát lực lao vào Quách Tĩnh và Hoàng Dung. Mặt mũi những người này ai cũng khí thế bừng bừng, bọn họ như những con sóng trào ập tới làm Quách Tĩnh không dám khinh khi mà xúc thế chăm chú sẵn sàng. Hây lên một tiếng, Quách Tĩnh cũng triển thân lao tới, nhưng anh ta tránh gây tổn thương cho đồng môn nên chỉ phát lực trấn lui chứ không ra sát trước. Nhưng khi bức tường thứ nhất vỡ trận thì bức tường thứ hai đã lại xông lên không chút do dự, từ trên cao một cơn mưa cước đạp đá túi bụi vào Quách Tĩnh. Cũng may là công lực của đám đệ tử này cũng chỉ thuộc hạng làng nhàng nên Quách Tĩnh trông đỡ không mấy khó khăn. Lằng nhằng với bọn họ cũng không phải là cách hay nên Quách Tĩnh thổ mạnh kinh lực Hàng Long Trường để trấn áp bọn họ, nhưng thế trận biển người của cái bang không vì thế mà tiêu tán, bọn họ cứ hết lớp này lại đến lớp khác ùa lên. Dung Nhi nắm lấy tay anh. Hoàng Dung đưa tay cho Quách Tĩnh nắm, rồi cùng anh ta nhảy nhót qua đám người khất cái, nhưng tránh mãi cũng mệt, Quách Tĩnh đành vung một trường giải kình lực xuống đất khiến đất đá nổ tung triệt hạ thế công của bang chúng. Đám khất cái tuy không bị trường kích trực tiếp nhưng chấn lực cũng đủ làm cắt đá sát thương bọn họ không thể đánh đấm tiếp, thấy vậy Hoàng Dung vội lên tiếng ngay. Bọn họ đều là huynh đệ và là thủ hạ của sư phụ, nếu chúng ta lỡ tay đả thương bọn họ thì sẽ rất không hay. Vậy chúng ta tìm cơ hội chạy đi trước vậy. Hai người cân nhắc nặng nhẹ thiệt hơn rồi cùng nhau nắm tay dùng khinh công phóng qua biển người. Thấy hai người có ý đào tẩu, Giản trưởng lão lập tức lao ra cản đường, nhưng ông ta nào đâu phải là đối thủ nên bị Quách Tĩnh đạp văng ra xa. Bắt giặc thì bắt vua trước, Tĩnh ca ca tiễn hộ muội một đoạn. Quách Tĩnh nghe Hoàng Dung nói vậy cũng hiểu ý đồ, anh ta tung một trường đẩy Hoàng Dung về phía hiên viên đài. To be continued.